Chứng chỉ toàn cầu SAP là kỳ thi được thực hiện bởi công ty dẫn đầu thị trường về phần mềm ứng dụng doanh nghiệp SAP. Chương trình chứng nhận toàn cầu SAP cho phép bạn học tập liên tục, cập nhật kỹ năng và đặc biệt là luôn cập nhật các bản phát hành sản phẩm đám mây mới, đồng thời đảm bảo và xác nhận các tiêu chuẩn cao nhất về chuyên môn giải pháp SAP trong tổ chức của bạn. Ngày nay, tất cả các chứng chỉ toàn cầu SAP đã được chuyển thành SAP Certification Hub, mà ở đó, bạn có thể tự do đặt lịch kỳ thi của mình tùy theo lịch trình cá nhân 24/7. Kỳ thi được giám sát từ xa qua webcam trên máy tính nhằm mang lại sự linh hoạt và thuận tiện tối đa. Sau khi thi thành công, bạn sẽ nhận được huy hiệu kỹ thuật số SAP Global Certification, góp phần phân biệt bản thân trong số những người giỏi nhất và trở thành chuyên gia phần mềm SAP đáng tin cậy của khách hàng. Cho dù bạn là một nhà tư vấn độc lập, một chuyên gia SAP nội bộ hay một người hành nghề tại một tổ chức tư vấn toàn cầu, bạn có thể tạo nên sự khác biệt với chứng nhận từ SAP.